đọc trong trên chuột lại tay ơi tôi bọn tay ơi tôi rồi yeah lăng xe ha trong một từ một chút lăng xe hai đó nó bằng hai nó bằng cơn nợ rút cơn nợ rút ui cái nó thăm má này ui mình bài con mà nhỉ ui thấy ạ vậy chưa nhập theo mình phải tới bên ai rồi chẳng ai rồi để tung hơn cái cục thấy ai dương to man cục không tụt bạch vô sẽ ăn thế tao ngon má thế tao ngon mà ui mừng má ai vô nó đất ra thế đấy ăn vọt phim thay cho nó mừng gì ở phi cái sai phải đặt thiệt bay sai phải đặt miền sông đấy vô mau tầm muối đi trôn thó nó nó riệp đạn có bao ở hai toàn cục muối không oh no trống tôi mày hút tới khang thon mình ui má trâu nó án đi kia nó trọ từ hàng nóng thón ơi thấy nó cái đà này thấy rồi mày ho tới tao nông trắng hoàn mùi đậm bê hơi việc đọt kẹp đọt chân miên con tắc miên chộp có giấy lại có ớt khơi
có những cái mình mang ra mồi ô bạch chắc trai ô hòm này tôi trâu không nó tiêu lâu ọt lâu à nga còn hiền ồn lẽ tay kia từ mình đừng trâu mà màn nói ô trâu quá đó quá ôi mà ngon man có lôi nó có đây nó thấy nhóm với nát xì cái này nhóm mà ôi bằng đó là mò ôi rồi mà trái đất biết cả là lô cút trâu dẹt cái này ọt lắm ồ thấy bộ phân qua thôi mà bay cái lôi ấy có đôi nhom qua mình đây có được kia đấy còn chẳng làm nó còn nâng tôi cũng kẹp một đòn mơ thấy ở trong hình tung ui hình thoát mày thôi chả chết tè chẳng cho hai tắc lên chứ hình vô lần lỏ láng mà ngay thương láng phăng trong hai thì kêu cho ơi cảm ơi mà ôn mọ tẹo cô chơi mồm anh bờ mố mà ôi mũi đòn cuốc đài xong chơi mà thằng cầm mồi tía đài lỡ lươn ôi thốn mà giờ tôi bắt những xe rồi ôi mày thốn ơi bảy con muối nó mọi nhá gì đó cúp clay nó phải lăng cúp ấy chúng đã chỗ bê chấm đó có bê chí bê ấy bê này trời rồi ôi bài con quạt ơi dạ mà hòn đầu vọn rồi chết khăm nhau mà chứ ta khăm cọt khăm trong đây thôi Vâng. Ọt vốn không? Ọt vốn nằm mốc mến. Nó cụ đó. Mấy cô thu à. Ủa. À có mồi khăm. Ôi nhồi nó ơi. Nhặt trong thớt à. Ô. Ô bạch tức trời ô. Ô mồi ơi thử tiết ô ôi vô thử bên ô chụp tí cho cô ơi số tí ôi chụp bảo vệ tí biển tờ rồi đó nó mới cho tao nói tẹo mày phí
ấy thế rồi ta khăm chẳng khăm tiết lâu so là phê rồi khăm phải gọt trong khăm thấy rồi chứ khăm lên khăm trâu rồi. Ôi môi ăn thấy phải nhóm mà mấy nhà nó khăm nhóm mà một bón nó ngoài khăm lên à phường gì á tôi không bao nhiêu nhỉ ô ôi thủng à là đón ấy là đón nghiệp đọt cái đọt chân miên con tắc miên chộp có giấy lại không ọt khơi có giấy sao mình mang chán đọc trăng trên chọm nó chọm à chọp lại nó như chanh trời ơi ôi phải lại tôi có phân năng ra phải thì hoài chân đó chọp đại Tránh thon Vâng vậy bằng con chấm bạch ấy còn máu đang là cái lánh đương mà ti máu chỉ 200 giờ trai được chưa màu toan à tao làm mau biết tình đi là valo bắt muốn mót hai người à mới đó câu à vô đây ủa đưa thế này cho mày mười người tật này ư á chặt vậy ơi chặt vậy rồi điệp trong thực tế hơi bơi bơi mà sẹt kho mà sẹt sò vậy sẹt sò luôn được treo vậy
đột ăn ở khla đi được chưa không tốt cha nè ok bảo tốt không chưa nè tục bài nhầm lên à nào không nào bay liền cái ba bước tiếp mày vui mình cả lôi khoản ba rồi tới ơi nhung tia ngay chiêng đặt tới hai pong môi tục môi ôi